Tiếng Trung năm 18 xin chào tất cả các bạn. Hôm nay Tiếng Trung năm 18 sẽ dạy các bạn bài hát Ủa Chèo Tràng An, Lý treo Cụ Lý Ủa Chèo Tràng An, ta tên Tràng An, Nỉ chào Cụ Lý, nàng tên Cố Lý Tràng An là Tràng An, đây là tên địa danh ngày xưa thuộc Tây An của Trung Quốc Còn Cụ Lý có nghĩa là Cố Hương Ủa Chèo Tràng An, Lý chào Cụ Lý Sau đây chúng ta sẽ cùng học từng câu của bài hát nhé Trừng trung xe lơ y trang, wei wei si. xi yu Trừng trung xe lơ y trang, wei wei si. xi yǔ. Trừng trung trong thành, xe lơ y trang, đổ một cơn mưa, wei wei là nhẹ nhẹ, xi si yu là mưa nhỏ. Chúng ta cùng hát nhé. Trừng trung xe lơ y trang, wei wei si. xi yu nếu như bạn nào không học tiếng Trung mà muốn hát bài hát này thì các bạn nhìn vào phiên âm bồi đây nhé Và những âm nào in nghiêng vào gạch chân thì các bạn cần phải bật hơi ra nhé Chúng ta cùng hát nào Trong trung xe y chăng Bây giờ chúng ta hát lại lần nữa và nối sang câu tiếp theo nhé 匆匆下了一场微微细雨不知会淋湿了谁的记忆不知会淋湿了谁的记忆不知会淋湿了谁的记忆不知的那不,不知道后面会写淋湿了蓝鹅 Sáy tận ký ức của ai? Chúng ta cùng hát nhé. Bụt chư huynh liên sư lơ sáy tận ký Lại một lần nữa nhé. Bụt chư huynh liên sư lơ sáy tận ký Bây giờ chúng ta sẽ hát lại hai câu nhé. 城中下了一场微微细雨，不知会淋湿了谁的记忆。听微风多情，吹起了涟漪。多少才子佳人，宿命成谜。bây giờ chúng ta cùng đến với hai câu tiếp theo này nhé. Thiên quê phong tua chính Chuyên chỉ lợi liền y Thiên nghe quê phong cơn gió nhẹ Tua chính đa tình Chuyên chỉ lợi thổi lên Lễ y gợn sóng lan tăn Chúng ta cùng hát nhé Thiên quê phong tua chính Chuyên chỉ lợi lễ y Lại lần nữa nhé Thiên quê phong tua chính Chuyên chỉ lợi lễ y Bây giờ chúng ta hát lại và nối sang câu tiếp theo nhé. Thì quê phong tua chín, trôi chi lê Tua sao trái tử, gia lần su minh Tua sao bao nhiêu, trái tử tài tử, gia lần sai nhân Su minh nghĩa là số mệnh, vận mệnh Ở đây trong nghĩa của câu hát này thì chúng ta dịch là duyên phận Trấn là thành, mí là câu đố tức là không biết được duyên phận của tài tử và gia nhân sẽ thế nào chúng ta cùng hát nhé tua sao trai dữ cha nhân số mệnh mi chúng ta hát lại nhé tua sao trai dữ cha nhân số mệnh mi chúng ta cùng đối lại hai câu vừa học sau nhé thỉnh vị phong tua tình trái kịp lỡ liễu

Liu yi mu yan hong, jiang shi yan, chin shi. Liu, lưu lại, yan hong tức là đỏ tươi, y mu yan hong. Ở đây chúng ta hiểu là một vệt mực đỏ tươi hoặc một vệt son hoặc là một vệt màu đỏ tươi. Jiang giống như chữ bả, shi yan là lời hứa hẹn, Chinh là khẽ khẽ, shi là đưa ra lời hứa. Jiang shi yan chin shi, khẽ nói lời hứa hẹn. Ở đây chúng ta hình dung là khi mà người ta đưa ra lời hứa hẹn thì người ta có thể là quệt một vệt mực đỏ hoặc một vệt son đỏ lên trên tường hoặc đâu đó. Chúng ta cùng hát câu này nhé. Liêu y mua khung, sư yên chinh xu. Chúng ta hát lại nhé. Liêu y mua yêu khung, chẳng sư yên chinh xu. Chúng ta hát lại lần nữa nhé. Lý hậu y mùa yên hùng, chẳng giữ yên trình suy, Nina nán xì y rửa rẩn, tràn trọn sư suy. Ní nán xì y những lời nói nhẹ nhàng, rửa rẫn khiến cho người ta chán chuẩn sư suy, nghĩa là tràn trọng suy tư. Chúng ta cùng hát câu này nhé. Ni na si yi rơ rên chan chuan sư xuy Chúng ta cùng hát lại nhé Ni na si yi rơ rên chan chuan sư xuy Ni na si yi rơ rên chan chuan sư xuy Bây giờ chúng ta sẽ nối lại hai câu vừa hạt xong

Yuan nguyện chú rượu nấu chút rượu Quảng si là nhớ về chuyện cũ Hồi y hồi ức lại Yuan chỉ ngọn nguồn câu chuyện duyên tình ngày xưa Cửa Yuan chú rượu Quảng si hồi y Yuan chỉ Chúng ta cùng hát nhé Cửa Yuan chú rượu Quảng si hồi y Yuan chỉ Chúng ta hát lại nhé

tiễn tân nhóm ngọn đèn lên khuấy mẫu ngoài nhìn lại phải là chăm mây ý nói đến cái sự yêu kiều yểu điệu của một cô gái phải mây ở đây có nghĩa là chăm cô gái đẹp chia giống như chữ tô nghĩa là đều pù rú là không bằng pù rú nỉ không sánh được với nàng các bạn lưu ý là ở chỗ này ở trong phần việc sắp dịch là chàng là không phải các bạn nhé Bởi vì là có chữ mây ở đây Nói về nét đẹp của cô gái Hàng trăm cô gái đẹp thì phải là không bằng nàng được Chứ không thể là hàng trăm cô gái đẹp không bằng chàng được Mặc dù bài hát này Người thể hiện là ca sĩ nữ Nhưng mà ca từ thì ủa là nam Còn lì là nữ Các bạn lưu ý nhé Chúng ta cùng hát lại câu này nhé Ni na si rơ rân Chân chuôn suy 可愿煮酒往心回忆缘起。点灯回眸，百媚皆不如你。点灯回眸，百媚皆不如你。 留一抹嫣红，将誓言轻许，呢喃细语惹人辗转思绪。可愿煮酒往昔，回忆缘起，点灯回眸，百媚皆不如你。sau đây chúng ta sẽ đến với điệp khúc nhé. 我叫长安，你叫故里。世人笑说长安归故里，我痴痴等你。万修落笔，画一幅你我方寸之地。我叫长安，你叫故里。我叫长安，大定长安；你叫故里，难定故里。我叫长安，你叫故里。故里就到这来呢。

Tôi siêu chừ đợi Lý, vản xiêu luo bì, vẽ một Lý, tôi phương là giải khờ, tôi chừ chừ đợi Lý, ta giải khờ đợi nàng. Vản siêu vén tay áo, luo bì hạ bút, hỏa vẽ, y phú là một bức tranh gì đó. Ní ủa phang chuẩn chư tỷ Ở đây có nghĩa là Bức tranh nàng và ta ở một nơi nhỏ bé Chỉ thuộc về hai ta Câu này hát rất là nhanh cho nên sư sẽ cố gắng chậm hết mức có thể Để các bạn dễ hát theo nhé Ua chư ni Wan siêu bi ni chư tỷ Chúng ta hát lại lần nữa nhé

O chư chư đăng ni, oan siêu luật bi hoa y fu ni wa fang chuan zi Câu này chắc là các bạn sẽ phải nghe đi nghe lại và tập lại khá là nhiều lần, các bạn hãy cố gắng nhé. O chư chư đăng ni, oan xiu luật bi hoa y fu ni wa fang chư zi Nhìn thì vậy thôi, thực ra không khó mấy đâu. Chúng ta sẽ đến với câu tiếp theo nhé. U chao chang ân ni chao gu li, ke si chang jin tou gu li. 就等他来呢。我叫长安，你叫故里，可惜长安尽头故里。我叫长安，他叫长安，你叫故里，他叫故里。可惜，别想，长安，长安尽头，最后，无，是不有，故里，故里。可惜，长安尽头无故里。 tiếc rằng chàng an cuối cùng không có được cố lý chúng ta cùng hát câu này nhé cursi chan chin tho ugu li si chan chin tho ugu li chữ an này lướt qua rất là nhanh nhé si chan chin tho ugu li chúng ta hát lại lần nữa nhé si chan chin tho ugu li chúng ta cùng hát lại hai câu nhé 我叫张安丽，叫古丽，可惜长镜头古丽。我叫张安丽，叫古丽，可惜长镜头古丽。已等不到年少到古稀，已等不到年少到古稀，已 đã từng phũ tạo không chờ đợi tới được. Niên sao là tuổi niên thiếu Tảo đến củ si tuổi cổ hi Tức là tuổi cổ lai hi là tuổi 70 đấy Chúng ta hát câu này nhé Y tương bù tao Niên si Y tương bù tao Niên si Chúng ta cùng hát lại ba câu này nhé treo sau đây chúng ta sẽ hát lời hai nhé lời hai toàn bộ là lặp lại của lời thứ nhất và thêm một câu cuối cùng thôi liệu y mua hong, chẳng shi <laughs> yan qing xu. 你那细语惹人辗转思绪，可愿处酒往昔，回忆缘起。点灯回眸，百媚皆不如你。 我叫长安，你叫故里。诗人笑说：“长安归故里。”我痴痴等你，挽袖落笔，怀幅你，我方寸之地。我叫长安，你叫故里。可惜长安尽头故里，已等不到年少到古稀。

从此梦里星辰化作你，从此梦里星辰化作你，从此 từ đó, 梦里 trong giấc mơ, 星辰 là những vì sao, hóa chùa hóa thành nĩ nàng, 从此梦里星辰化作你，chúng ta hát câu này nhé, 从此梦里。中 Xin chân Hòa Xin Thưa các bạn như vậy là Trấn Học Sư đã cùng với các bạn Tập hát xong bài hát ngày hôm nay rồi Hy vọng là các bạn sẽ yêu thích video ngày hôm nay Và nếu như các bạn thấy video là hữu ích Thì đừng quên bấm like, share và để lại bình luận Để ủng hộ Trấn Học Sư nhé Bye bye